Và để tiếp nối chương trình, quý vị cùng thưởng thức tiếng hát của nữ nghệ sĩ Kim Minh Hằng. Lời đầu tiên thì Kim Minh Hằng xin chào cô chú anh chị trong đêm tân lễ tới đêm nay, lời chúc sức khỏe cho anh chàng trân trọng nhất. Và để chia buồn hôm nay thì Kim Minh Hằng cũng xin hát ba ca dòng cổ, bài hát được mang tên Nhớ. Xin mời quý ông bà cô bác cùng lắng nghe. Mình em.